everyone, welcome back to my channel. Today we are going to prepare beef fried yellow noodle for kids in my village. So now I tell you ingredient. Today we have yellow noodle 5 kg, cauliflower, beef, and green onion. So now get started with us. Sạch bật lăng đắp ram để lá cận mình ạ. Mới bật lái là mi định miên cành đi từ cờ lâu biết hả lòng khăn nạp cover cha mấy ở đằng yes kịch nho nhiệt thấy nó bay mình mình nghe anh ai cho đấy mấy mình ta phân đang hoạt động ta phân đang ảnh đây ta phân đất đây cái lên xong cả cây này thơ đôi chùa chớm rồi chùa chớm ấy như này dậpយកទៅម្ដងទេThằng làm nó có đang đặt tiết dây khơi là rụp á. Mình đôi dây khơi xuống. Nhưng vật nó là thật rõ nhỉ. Nó đặt chân đấy. Nó dọc đài nó lì bật là ngắt chân. Su truông tam quạt trái tay đăng ta tập phong tinh ấy phát hay năng là tinh tật sọt mà hỏi kê đã đại ấy không mấy tiết anh đã khơi trẻ mày thôi xong cái cắt nó thôi à xôi mình ói
ชาปีเวียเลยมาเจออยู่กับโอ๊ตชูเกอร์ฟิซซ่าซอสชิคเก้นพาวเดอร์เดี๋ยวทอดอันนั้นขาแล้วให้ดูฉันให้ช้าสัดยังคือเป็นไงเกี่ยวช้าสัดช้านี้จะเป็นหลายโซ่được đó ba liên ống lúc đói không nó ẩm rồi bài này mi rồi sao có phòng ỏi chạy lên trên nó xem này con khỉu người lấy to đi rồi thịt sốt chicken powder còn lại rau là cho cái này chậm mất thôi ôn này quả sốt đã sạch môi vào rồi. Anh ấy chặt dây nè, anh ấy xuân chặt dây. Yêu. Bán nhảy, buồn kia. Bạn không anh lời. Trong tao đang quanh quanh trong chặt trong cái lũ anh mình là tin này là mình ngay giờ. Đây là phần lái. Nào. Chắp cho bạn.
Ồ, đã cầm ra một đáy rồi. Cho con tệ mấy má này. Tự vì đây. Mới dầm. Miên mơ lần lên clear này. Ôi sạch. Ngọt. Con xì phát này. Mua một ấy. Dân cho tôi tham chanh dẫn cho nhầm mía. Mày mi đợi ta đây. Ngâm ngâm ngâm. Đây pin. Anh cướp phải lên. Ngày cơm nạp bông anh sẽ nhắm xanh mến. Mà cho anh đi nhắm á. Trời hả? Chẳng mạnh. Anh cô dạ tức là ôm á. Và cho mình nhắm đi tao có này đi chay. Tao. Nước con phải ôn nè khế, phải ôn nè khế. Mình lại bông phải ôn nè. Cái đi mình bông phải ôn hả? Anh sẽ nhắm cho con giờ thì mất. Trong như ớt thật. Bao giờ? Thôi anh mau lại. Tôi cho mặt. Liền anh này. Dịch điên. Chẳng phải nghe ra Linh San này. Tao cho ai than đấy.